Xin chào tất cả các bạn quan tâm tới cái vấn đề sùi màu gà, và trong video này thì tôi sẽ trình bày cho các bạn sùi màu gà khi nó xảy ra trong khoang miệng và lưỡi thì nó sẽ có những cái triệu chứng như thế nào. Thì trong video này chúng ta sẽ cùng mổ xẻ cái nguyên nhân cũng như là giải pháp để chữa cái bệnh sùi màu gà khi mà nó bị ở trong khoang miệng, bị ở lưỡi. Thì đầu tiên là chúng ta vào cái giai đoạn 1. Khi mà chúng ta mới bắt đầu bị sùi màu gà thì sùi màu gà ở lưỡi thì đa số là do quan hệ tình dục oral sex thôi, chứ còn khó mà có những nguyên nhân khác, chẳng hạn như là sử dụng chung bàn chải hay là bàn chải đánh răng ấy. Với người bị sùi màu gà thì nó cũng có bị lây, thế nhưng mà cái khả năng đấy nó ít thôi, tại vì bây giờ ý thức của chúng ta cũng rất là tốt rồi trong cái việc là vệ sinh cá nhân rồi. Vậy thì đầu tiên là chúng ta hãy phân biệt sùi màu gà và nhiệt miệng, tại vì là cái giai đoạn đầu này rất nhiều bạn nhầm lẫn sùi màu gà với nhiệt miệng, không chữa trị nó tận nơi tận chốn, cho nên là đến khi mà nó bị nặng hơn rồi, chữa thì nó mất chi phí nhiều hơn về thời gian, về tiền bạc, cũng như là cái khả năng khỏi bệnh nó sẽ giảm đi. Đầu tiên là chúng ta sẽ xem là khi nào thì cái sùi màu gà này nó xảy ra ở miệng. Thì xảy ra ở miệng này, thường nó phải sau cái thời điểm mà chúng ta tiếp xúc hay là quan hệ tình dục mà không lành mạnh oral sex thì phải đến 3 hoặc là 9 tháng sau. Đấy, thường là phải 3 hoặc đến nhiều người đến hàng năm 2 năm sau, thế nhưng mà đa số thì là 3 đến 9 tháng sau là chúng ta sẽ bắt đầu có những biểu hiện đầu tiên của bệnh sùi màu gà ở miệng. Vậy thì bệnh sùi màu gà ở miệng chúng ta phân biệt với nhiệt miệng như thế này. Tất nhiên là nguyên nhân thì ai cũng biết là do virus HPV rồi, nhưng mà những cái triệu chứng, những cái biểu hiện thì chúng ta cần phải phân biệt để chúng ta tránh cái điều trị sai. Thì nếu như mà chúng ta là nhiệt miệng thì chúng ta đều biết rồi, nó là vết loét. Vết loét thì khi đó nó sẽ lõm xuống nhé, lõm xuống và chúng ta có thể sờ và cảm nhận được bằng tay. Còn sùi màu gà ấy thì nó là cái mụn thịt nó nổi lên. Đấy, nó nổi lên ở đâu thì trong khoang miệng thì rất nhiều chỗ nó nổi, và thường thì nó nổi ở đầu lưỡi, nổi ở miệng này, ở môi này, hay là ở cuống lưỡi này, ở mặt dưới, mặt trên của lưỡi này, hay là ở các cái chân răng, ở lợi, vân vân. Tóm lại là rất nhiều vị trí nó có thể xuất hiện. Đấy. Thì ở cái giai đoạn đầu này chúng ta lưu ý là nó xuất hiện một số mụn nhỏ mềm, nó nhỏ và rất mềm. Đấy, có thể là mọc đơn lẻ thôi. Nếu như mà khi mà chúng ta cấu vào thì nó có thể là bị vỡ, chảy dịch, chúng ta lưu ý điều đó, chúng ta không nên cấu. Đấy, cái mụn đó nó có thể là mọc lên. Và chúng ta nhớ là đừng cấu nó sẽ chảy dịch ra, nó mọc lốt mới. Đấy. Và nếu như mà khi mà vỡ thì nó lại giống như là cái việc là chúng ta bị ngứa rát, viêm nhiễm rồi. Đấy, nó ở trong khoang miệng, các cái vết thương trong khoang miệng nó sẽ khá là lâu khỏi, do là vi khuẩn ở trong khoang miệng rất nhiều nhé. Và nguy hiểm hơn thì nó có thể chui vào, nó mọc ở cuống họng amidan và sẽ gây nguy hiểm, chẳng hạn như là khó khăn trong việc nuốt, rồi ho, vân vân, rất là khó chịu, nhất là các bạn nữ. Đấy, cái bồ ông ấy tống cả cái con cu vào, chúng ta thấy là nó có thể là bị ở rất sâu trong cuống họng như thế này, thì khi đó là cái việc chữa trị của chúng ta nó sẽ khó hơn. Đấy, thì cái giai đoạn đầu này là các cái hạt sần này còn rất nhỏ, như nổi li ti và thậm chí thưa thớt thôi, ở nhiều vị trí, có thể là một vị trí thôi, có thể là trên đầu lưỡi hoặc là trong má, trong môi, trong khoang miệng. Đấy, tất cả những cái triệu chứng ban đầu nó khá giống với lại nhiệt miệng, tuy nhiên thì chúng ta cần quan sát và tỉ mỉ hơn một chút, thì cái này nó sẽ lồi lên, và nhiệt miệng thì chúng ta sẽ là vết loét, chúng ta sờ nó sẽ là cái dạng lõm xuống, và nó có thường là nó có cái bọt trắng. Nhiệt miệng thường nó có cái bọt trắng, nó che ở bên trên, mà khi mà chúng ta sờ vào thì cái bọt trắng này nó mất đi, thì nó mới xuất hiện cái vết màu đỏ. Đấy. Thế còn cái sùi màu gà này thì là nó sẽ lồi lên. Đấy, chúng ta lưu ý như vậy, rất đơn giản thôi, và đừng để nó sang giai đoạn 2 mới chữa trị thì nó khó khăn hơn rồi. Thì khi đó là chúng ta thấy là những cái vết sùi màu gà nó nổi khắp nơi rồi. Đấy, có thể nó vẫn nhỏ thôi, nhưng mà nó nổi dày chạt ở lưỡi rồi, rất nhiều rồi, mặc dù chưa liên kết lại với nhau, chưa to, chưa cứng, nhưng mà nó đã nổi nhiều rồi, thì khi đó tất nhiên nó sẽ khó hơn trong việc điều trị. Đấy. Hoặc là có thể là một số cái vết nó bắt đầu là nó vỡ ra, nó bắt đầu là di chuyển sang những vị trí khác để mọc, thì đó là những cái giai đoạn 2. Cái giai đoạn 2 này chúng ta cũng chưa thấy có cảm giác ngứa ngáy hay đau đớn nào hết, nhưng mà khi mà chúng ta ăn uống hoặc là
nhất là gặm xương ấy, thì nhìn chung là rất dễ luôn là vỡ và chảy mủ hoặc là thậm chí chảy máu. Và cái nguy cơ nhiễm trùng từ những cái vị trí đó cùng với lại là cái nguy cơ là cái dịch ở vị trí đó nó chảy ra, nó mọc ở chỗ khác trong khoang miệng, rất nhiều nguy cơ nhé. Đấy thì chúng ta lưu ý là khi mà nó xuất hiện ở giai đoạn 1 này, chúng ta phải chẩn đoán đi bệnh viện test virus HPV, các chủng 6, 11, hai cái chủng gây nhiều nhất là sùi màu gà, ngoài ra có chủng 16 rồi thì 37, 10 vân vân, nó cũng gây sùi mà là cái mức độ nó sẽ nhẹ hơn. Thì đến cái giai đoạn 3, nếu như mà bạn nào vẫn chưa đến giai đoạn 2 vẫn không chịu chữa trị thì đến giai đoạn 3 thì chúng ta sẽ thấy là cái lốt sùi này nó liên kết lại với nhau và nó nổi hẳn lên, to hẳn lên. Đấy. Thậm chí là to bằng cái đầu đũa, nó nổi hẳn lên, cao hẳn lên, gồ hẳn lên ở trong khoang miệng. Và ở đầu của cái lốt sùi này nó chính là cái lốt sùi mới, và nó cũng rất là dễ vỡ tại vì nó lủng lẳng ở bên ngoài, cực kỳ dễ vỡ luôn. Đây, thậm chí là nó còn gây loét, và miệng thì cực kỳ là hôi thối, phải nói là một từ hôi thối nhé, tại vì là nó viêm và nó nhiễm trùng mà, cho nên là hôi thối. Nhiều bạn ấy thì nó bắt đầu nó chảy mủ, đêm ngủ nó chảy rãi ra xung quanh khoang miệng, là xung quanh môi này, nó bắt đầu là nó mọc luôn ở rìa môi nữa luôn. Đấy là cái giai đoạn 3 là chúng ta thấy như vậy. Và thế là chúng ta thấy là giai đoạn 3 thì ăn uống rất là khó khăn, các cái vết sùi nó to, rất dễ vỡ luôn. Đấy, và rất nhiều người là bị ra bên ngoài khoang miệng, mọc mụn bên ngoài khoang miệng và gây cái tự ti trong giao tiếp. Đấy, chúng ta không mong muốn cái điều đó. Vậy thì với cái sùi màu gà ở khoang miệng này thì liệu chúng ta có thể dùng các cái thuốc rẻ tiền? Đấy, các thuốc rẻ tiền, các thuốc chẳng hạn như là polyphilin của Thái Lan, hay là acid chiracetic, hay là moquit, thì imoquit, thì những cái thuốc gốc acid này nhé, nói chung là nếu chúng ta mà dùng trong khoang miệng hoàn toàn không khả thi, tại vì là cái gốc acid này thì nó làm hỏng hết niêm mạc miệng, các bạn sẽ bị nhiễm trùng kép, nhiễm trùng bội, hỏng hết niêm mạc luôn. Thì nói chung là đến với cái phương pháp điều trị của Đông y chúng tôi ấy, thì đa số là cả khó. Còn mấy bạn nam mà bị ở bìu, hay là bị ở củ hành hay là gì đó, thì nói chung là các bạn thường là lựa chọn cái phương pháp trên. Tuy nhiên là những cái ca bệnh nặng, ví dụ như là bên trong lưỡi này, rồi âm đạo này, đấy, rồi thì những ca mà chữa mãi nó chả khỏi này thì mới đến với thuốc Đông y chúng tôi. Đa số là toàn ca khó. Đấy. Tuy nhiên thì nhìn chung là Đông y nó sẽ trị được cho các bạn dứt điểm hoàn toàn, dựa trên cái cơ chế là nó sẽ đào thải cái virus trong cơ thể các bạn. Nếu như các bạn mới bị thì có thể là chữa tháng, 2 tháng khỏi, nhưng mà nếu các bạn bị lâu rồi có khi phải chữa nửa năm, thậm chí cả năm mới khỏi nhé. Không phải chuyện đơn giản, mặc dù là cái bệnh nó nghe có vẻ là nó không ảnh hưởng gì lắm đến cuộc sống, nhưng mà chữa rất là khó, cho nên là mới bị lên chữa luôn. Đó. Nhược điểm của Đông y thì các bạn phải kiêng cữ rất là nhiều. Đấy, thì trong quá trình chữa trị thì chúng tôi sẽ chỉ kỹ hơn cho các bạn cái việc phải kiêng cữ, đặc biệt là kiêng rượu. Thì trong cái thời buổi mà Covid này thì việc kiêng rượu nó rất dễ dàng, do vậy các bạn tranh thủ điều trị đi. Nếu như các bạn có bất kỳ cái câu hỏi hay là cái cần cái tư vấn nào về cái bệnh sùi màu gà thì hãy liên hệ với Zalo 0981 918 651 để được tư vấn. Đây là Zalo chuyên để chúng tôi hỗ trợ khách hàng. Còn nếu như mà không thì các bạn có thể liên hệ với Zalo của tôi số 0988 311 658. Tôi nếu trong thời gian rảnh thì tôi cũng sẽ giải đáp một phần giúp các bạn nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Hãy đừng để sùi màu gà ảnh hưởng gì đến cuộc sống của các bạn cả. Chúc các bạn luôn luôn mạnh khỏe, và nếu có tình dục thì nhớ tình dục an toàn, tại vì sùi màu gà 95% nguyên nhân là do tình dục không an toàn. Mời tạm biệt các bạn.